Hello các bạn và chào mừng các bạn đến với kênh YouTube Welcome to America của mình ha. Thì Đạt, mình tên là Đạt. Thì Đạt có chút thời gian rảnh rỗi hiện tại thì Đạt muốn chia sẻ với các bạn kinh nghiệm của Đạt về cuộc sống ở Mỹ. Có một cái thực tại các bạn là với cái sự phát triển của mạng xã hội hiện tại, social networking, thì Đạt học hỏi được rất là nhiều từ các anh, các chị, các bạn khắp nơi trên toàn thế giới. Và Đạt nghĩ là ok, tới lúc Đạt nên payback, đến lúc Đạt nên chia sẻ lại những cái hiểu biết của mình, dẫu hạn hẹp, với các anh chị, các bạn chưa có điều kiện hoặc là muốn tìm hiểu về những cái vấn đề ở nước Mỹ này nhé. Thì mục đích chính của cái kênh các bạn là chúng ta học hỏi từ nhau, để giúp cho cái cộng đồng của mình, cộng đồng người Việt không chỉ ở trong nước mà hải ngoại nữa, ngày một vững mạnh, ngày một đoàn kết và giúp đỡ nhau nhiều hơn. Thì cái vấn đề đầu tiên mà Đạt muốn chia sẻ với các bạn ngày hôm nay là cái câu hỏi, ok, mà cũng là một cái vấn đề khá là canh cánh đối với đại đa số cộng đồng người Việt khắp nơi, ok. Cái câu hỏi đó là có đáng hay không đến định cư tại nước Mỹ, nước Mỹ có đáng sống hay không. Và thực tại là khi Đạt về chơi ở Việt Nam các bạn, thì người thân cũng như là bạn bè của Đạt hỏi Đạt câu hỏi này rất là nhiều, và Đạt nhân tiện ngày hôm nay Đạt muốn chia sẻ với các bạn luôn nhé. Thì cái câu hỏi này tưởng dễ nhưng mà lại là một câu hỏi khó trả lời các bạn. Và nhìn chung thì bạn vẫn là người sẽ phải tự quyết định chính cho mình. Các bạn có thể nghe từ Đạt, các bạn có thể nghe từ những cái anh chị khác, các bạn có thể tìm hiểu thông qua báo đài, từ những cái nguồn tin tức khác, nhưng mà các bạn sẽ phải là người ngồi xuống tổng hợp và đưa cái quyết định cho mình, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng đến cả một cái cuộc đời của bạn, của gia đình bạn và của con cái bạn nữa. Dựa trên cái kinh nghiệm cá nhân của Đạt đó, thì Đạt nghĩ là cái bước đầu tiên mà các bạn nên làm là lập ra một cái list, ok, một cái bảng chi tiết chia làm hai cột. Cột bên đây, ok, những cái điều được khi mà các bạn đi đến nước Mỹ sống, bỏ Việt Nam ví dụ chẳng hạn. Và cái list ở bên tay phải của các bạn là sẽ những cái điều hại hay là những cái điều không có lợi cho bạn khi mà các bạn quyết định đi tới Mỹ nhé. Lập càng nhiều chừng nào càng tốt chừng đó, rồi đưa ra một cái tổng hợp, ok. Và các bạn sẽ phải trả lời cái câu hỏi là các bạn có sẵn sàng hy sinh, chấp nhận những cái điều không có lợi cho các bạn bên cái cột này, cái cột bên tay phải hay không, để mà có được những cái điều lợi ở bên tay trái, ok. Trong trường hợp mà cái chuyện xấu nhất xảy ra là gì thì các bạn có cái kế hoạch như thế nào hay không. Nếu như mà cái câu trả lời vẫn là ok, các bạn sẵn sàng, thì lúc đó các bạn biết là các bạn sẵn sàng, ok, để mà các bạn đi tới nước Mỹ để các bạn sống. Nói thì nghe nó hơi trừu tượng, ok. Một cách cụ thể hơn, theo Đạt nghĩ là sẽ có những cái câu hỏi chung mà các bạn sẽ phải trả lời. Cái câu hỏi đầu tiên theo Đạt nghĩ là các bạn sẽ phải xác định mục tiêu chính của các bạn khi các bạn đến nước Mỹ là gì. Mục tiêu chính là vì tương lai của con cái các bạn, cơ hội làm ăn mới cho các bạn, tiếp cận được với một cái nền khoa học công nghệ thuộc hàng và tiên tiến nhất nhì trên thế giới, hay là vì một cái mục tiêu nào khác, ok. Bạn là ai trong cái xét trong cái bối cảnh hiện tại, ok. Bạn là một sinh viên năng nổ, hăng hái, muốn tìm tòi, học hỏi, chưa có gì để mất, ok. Hay bạn đã là một doanh nhân thành đạt với cái sự nghiệp tương đối là ổn định ở Việt Nam rồi, hoặc là những cái quốc gia khác trên thế giới, và bây giờ đang đắn đo để tìm tòi những cái cơ hội mới ở nước Mỹ, ok.
Và cái trường hợp xấu nhất là gì? Ok, tôi lấy ví dụ, thí dụ như mà các bạn bỏ cái sự nghiệp của bạn hiện tại ở Việt Nam để đi đến Mỹ, thì cái khả năng là các bạn không tìm được việc, các bạn không tìm được cái trình độ tương xứng với các bạn. Thì trong những cái trường hợp đó thì bạn có cái kế hoạch cụ thể gì cho mình hay không? Ok, đó là những cái câu hỏi mà các bạn sẽ phải trả lời. Ok, một cái vấn đề thứ hai nữa đó mà theo Đạt cũng không kém quan trọng mà các bạn sẽ phải xác định, đó là cái nguồn tài nguyên của các bạn hiện tại bao gồm những gì. Ok, tài nguyên này có thể là một cái sự hỗ trợ từ gia đình. Ok, các bạn có người thân ở Mỹ hay không? Các bạn có anh chị em, các bạn có cha mẹ hay không? Và những người thân này có sẵn sàng giúp đỡ các bạn trong thời gian đầu khi các bạn tới nước Mỹ hay không? Ok, tài nguyên có thể là cái khả năng tài chính của các bạn nữa. Ok, các bạn có dư giả hay không? Các bạn có cái nguồn quỹ mình gọi là emergency fund á, tức là cái nguồn quỹ khẩn cấp. Bởi vì đôi khi nó sẽ không có được như ý của mình muốn là mình tới Mỹ mình sẽ làm việc, mình sẽ tìm được việc làm, bắt đầu một cuộc sống mới, nhưng rồi nó không như ý của mình. Và nếu như cái chuyện đó xảy ra thì cái nguồn emergency fund của bạn, cái nguồn tiền khẩn cấp của các bạn sẽ giúp cho các bạn trụ được bao lâu? 1 năm, 2 năm hay là 2 năm? Đó cũng là một cái resource khá là quan trọng. Ok, ngoài ra các bạn sẽ phải tự hỏi là ok, cái khả năng giao tiếp của các bạn như thế nào, cái trình độ tiếng Anh của các bạn tới đâu, các bạn có nói chuyện giao tiếp tiếng Anh tốt hay không. Ok, các bạn đã có chuẩn bị cho cái khả năng tiếng Anh của mình hay không. Bởi vì như mình nói với gia đình của mình, với người thân của mình và với bạn bè của mình, các bạn tới Mỹ các bạn sẽ phải chuẩn bị cái tư thế, cái tâm lý là các bạn sẽ phải nói tiếng Anh hoàn toàn 100%. Ok, có một số những cái bạn nói là ok tôi sẽ đến Cali, cộng đồng người Việt ở đó khá là lớn và tôi nghĩ là tôi ok, tôi không cần học tiếng Anh, tôi nghĩ tôi sẽ ổn. Cái nhận định như vậy theo Đạt nghĩ là nó hơi phiến diện các bạn. Ok, nó chỉ đúng khoảng, Đạt nghĩ rất là nhỏ thôi. Ok, bởi vì khi các bạn đưa ra cái lập luận như vậy thì có nghĩa là các bạn đã tự giới hạn cái tiềm năng của mình nội trong cái khu vực người Việt hay mà thôi. Ok, Đạt lấy ví dụ như là có những cái cơ hội mới tốt hơn ở những cái tiểu bang khác mà mình không có cộng đồng người Việt lớn mạnh chẳng hạn, thì Đạt nghĩ là nếu mà các bạn không có khả năng tiếng Anh, giao tiếp tiếng Anh tốt thì các bạn bỏ mất một cái cơ hội rất là tốt cho bản thân mình, cho gia đình mình, đúng không? Ok, cho nên cái trình độ giao tiếp tiếng Anh, cái khả năng tiếng Anh của các bạn tới đâu cũng là một cái nguồn tài nguyên rất là quan trọng của các bạn. Rồi cái nguồn tài nguyên còn bao gồm là cái trình độ hiện tại của các bạn nữa. Ok, các bạn là người lao động chân tay bình thường hay các bạn là kỹ sư, bác sĩ, doanh nhân, vân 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 vân. Cái điều này nó cũng quan trọng các bạn, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc mà các bạn chọn cái nghề nghiệp tương lai ở nước Mỹ như thế nào. Ok, bởi vì nếu như các bạn là bác sĩ chẳng hạn thì cái điều đầu tiên Đạt nói với các bạn là cái bằng cấp của các bạn ở Việt Nam sẽ không xài được, hoặc ở những quốc gia khác nữa nhé. Phần lớn là bằng cấp đều không được chấp nhận ở Mỹ và các bạn sẽ phải bắt đầu lại nha. Các bạn sẽ phải trải qua những cái kỳ thi kiểm tra, rồi thi cử lại, rồi được chấp nhận, các bạn sẽ phải được training lại từ đầu, tất nhiên là bắt đầu lại từ đầu nhé. Các bạn có chấp nhận trong cái quá trình mà tìm kiếm việc làm như vậy đó, các bạn có sẵn tâm lý, các bạn có chấp nhận tâm lý sẵn sàng để mà làm những cái công việc bình thường giúp cho mình trang trải cuộc sống hiện tại trong cái quá trình là mình được train lại cho cái nghề nghiệp hiện tại của mình hay không. Ok, thì đó lại là cũng là một cái câu hỏi rất là quan trọng mà các bạn phải tự trả lời cho mình, cho bản thân mình nhé. Có một cái điều nữa mà Đạt muốn chia sẻ với các bạn là cái sốc văn hóa cũng là một cái yếu tố khá là quan trọng mà các bạn phải tính tới nhé. Thử tưởng tượng các bạn sang một cái quốc gia hoàn toàn khác với mình. Ok,
sống ở một cái môi trường mới, giao tiếp với có thể là một cái cộng đồng hoàn toàn không phải là người Việt của mình, họ nói toàn là tiếng Anh không, ok. Chưa kể là thời tiết khác biệt với thời tiết ở Việt Nam của mình nữa. Có những tiểu bang ở Mỹ thì nó rất là lạnh, ok. Thì các bạn nghĩ là các bạn có thể chịu được hay không, các bạn có ok với cuộc sống đó hay không? Riêng kinh nghiệm của Đạt chẳng hạn thì Đạt phải mất là một vài tháng Đạt mới có thể là cảm thấy là bắt đầu tạm thời ổn hòa nhập vào một cái cộng đồng mới các bạn nhé. Thì đó là những cái kinh nghiệm chia sẻ cá nhân của Đạt. Đó là những cái điều mà tương đối căn bản nhất mà các bạn sẽ phải tự trả lời cho mình. Các bạn sẽ phải tự xác định coi mình có thể sẵn sàng về mặt tâm lý để vượt qua được những cái thử thách đó hay không, ok. Rồi các bạn đưa ra cái quyết định. Sẽ có những cái vấn đề khác nữa mà trong cái nội dung video này thì Đạt thấy là nó không đủ để mà mình nói chuyện. Nếu mà các bạn muốn trao đổi thêm thì cứ việc email cho Đạt, Đạt sẽ giải thích cho các bạn một cách đầy đủ và chi tiết hơn. Có một cái điều mà Đạt muốn nói với các bạn là nước Mỹ này là một cái đất nước của cơ hội. Ít ra xét về cái nhận định của Đạt thấy cái điều đó nó đúng nhé. Còn nếu những anh chị em nào ở Mỹ rồi mà có những cái chia sẻ khác hơn Đạt thì cứ việc chia sẻ với các bạn ở Việt Nam với Đạt để chúng ta học hỏi cùng nhau ha. Thì như Đạt nói, nếu các bạn chịu khó, nếu các bạn sẵn sàng cho những cái thử thách đó thì cái đất nước này sẽ là một cái đất nước rất là nhiều cơ hội cho các bạn nhé. Các bạn sẽ có được tiếp xúc với những cái thành tựu tiên tiến nhất trên thế giới và nó sẽ xứng đáng với cái công sức của bạn bỏ ra. Các bạn sẽ không nghèo, các bạn sẽ không đói nếu như mà các bạn chịu khó làm, các bạn muốn vươn lên. Còn cái chuyện mà làm giàu thì Đạt nghĩ là nó lại là một cái vấn đề khác. Nó không phải là nó bất khả thi, nhưng mà nó sẽ đòi hỏi nhiều hơn, rất là nhiều ha. Cơ hội thì cũng có cho mình, nhưng mà nó sẽ không có quá dễ dàng các bạn nhé. Thì như Đạt nói, Đạt quyết định đi tới nước Mỹ cách đây 20 năm. Và hiện tại bây giờ nếu các bạn hỏi Đạt thì Đạt cũng sẽ nói với các bạn là Đạt nghĩ là đó là một cái quyết định rất là đúng đắn của Đạt. Đạt cảm thấy là Đạt tự hào về quyết định đó. Và nếu như mà thời gian quay lại thì Đạt cũng sẽ vẫn tiếp tục thực hiện cái con đường này, bởi vì Đạt nghĩ là Đạt có được một cái tương lai tốt đẹp hơn. Đạt có được những cái điều mà có lẽ nếu mà Đạt ở Việt Nam Đạt sẽ không có được. Ok, cái video này thì Đạt muốn làm ngắn thôi, chia sẻ với các bạn, tâm tình với các bạn là chủ yếu ha. Còn nếu như mà anh chị nào mà bạn bè nào mà muốn có những cái câu hỏi trực tiếp chi tiết hơn thì cứ mạnh dạn liên lạc với Đạt. Trong khả năng của Đạt, nếu như mà Đạt trả lời được cái vấn đề nào nhiều cái vấn đề nào thì Đạt sẽ cố gắng trả lời trong cái khả năng của Đạt. Còn nếu như mà không được thì Đạt sẽ tìm những cái nguồn cũng như là trao đổi với những cái người bạn khác mà Đạt quen để giúp cho các anh chị và các bạn. Cảm ơn các bạn và các anh chị rất là nhiều ha vì đã theo dõi cái video này, và chúc tất cả một ngày tốt lành. Hẹn gặp lại các bạn trong những cái video sau. Đã có rất là nhiều những cái điều muốn tâm sự, muốn chia sẻ với các bạn, và chúng ta sẽ làm từng cái video một nhé. Ok, bye.